Canh khoai mỡ nấu nấm rơm giúp thanh nhiệt, nhiều chất xơ, hỗ trợ giảm cholesterol, tốt cho tim mạch. Canh khoai mỡ nấu rau ngót giúp mát gan, dễ tiêu hóa, bổ sung vitamin A và C, ăn vào người nhẹ hẳn. Canh khoai mỡ nấu tôm tươi, bổ sung đạm, tăng sức đề kháng, ăn vào ấm bụng, cơ thể khỏe hơn. Ai đang quan tâm thì mình để link chi tiết dưới bình luận. Xem kỹ thông tin, phù hợp thì đặt luôn cho tiện nha.